Xin chào các bạn, Gina kể chuyện lại trở lại với phần 2 của Hạt thông dưới ánh nến. Ở phần trước, Doãn Hiểu Trúc đã khiến cả giới giải trí rúng động khi vạch trần Cố Dương, đẩy anh ta và Đới An vào ngõ cụt. Nhưng câu chuyện chưa dừng lại. Những bí mật đen tối hơn, từ vụ tai nạn của mẹ Hiểu Trúc đến tội ác của Cố Dương, sắp được phơi bày. Liệu Hiểu Trúc sẽ tìm thấy ánh sáng sau bóng tối? Và trái tim cô có mở ra cho một khởi đầu mới? Hãy cùng Gina khám phá cái kết đầy cảm xúc của drama này. Nhấn like và subscribe để cùng khóc, cùng cười nhé. Chương 6, lời tố cáo trong đêm. Đêm khuya, ánh sáng từ màn hình laptop hắt lên khuôn mặt tôi, như muốn soi rõ từng vết sẹo trong lòng. Văn phòng nhất nhiệm Hiểu Trúc tĩnh lặng, chỉ còn tiếng gõ bàn phím và tiếng gió lùa qua khe cửa sổ. Tôi vừa kết thúc cuộc gọi với cô gái tên Tiểu Lộ, người từng là nạn nhân của Cố Dương. Giọng cô ấy qua điện thoại run rẩy, nhưng đầy quyết tâm. Chị Hiểu Trúc, em đã giữ im lặng quá lâu. Nếu chị giúp em sẽ kể hết sự thật. Tôi siết chặt tay, lòng dâng lên một cảm giác lẫn lộn, vừa giận dữ vì những gì Cố Dương đã làm, vừa áy náy vì chính tôi từng khuyên Tiểu Lộ im lặng. Khi ấy, tôi nghĩ mình đang bảo vệ anh ta, bảo vệ tình yêu của chúng tôi. Nhưng giờ, tôi nhận ra đó là sai lầm lớn nhất. Tiểu Lộ, và có lẽ còn nhiều cô gái khác, đã phải chịu tổn thương chỉ vì sự ích kỷ của tôi. Tôi mở Weibo, kiểm tra tin nhắn từ Tiểu Lộ. Cô ấy gửi một tệp ảnh chụp màn hình, những đoạn chat giữa cô và Cố Dương, nơi anh ta dụ dỗ cô đến khách sạn sau một buổi tuyên truyền phim. Trong đó, anh ta viết: Tiểu Lộ, em là fan đặc biệt của anh. Đến gặp anh sẽ cho em một kỷ niệm không quên. Cô ấy còn gửi một đoạn ghi âm, giọng Cố Dương trầm thấp, đầy cám dỗ: đừng lo, chỉ có hai ta thôi, không ai biết đâu. Tôi cắn môi, tim như bị bóp nghẹt. Những lời này tôi từng nghe anh ta nói với tôi trong những ngày chúng tôi chen chúc trong khách sạn tồi tàn. Khi ấy, tôi nghĩ đó là tình yêu, nhưng giờ tôi chỉ thấy sự giả dối. Điềm Điềm đẩy cửa bước vào, tay cầm một túi đồ ăn khuya, giọng lo lắng: chị Hiểu Trúc, chị thức cả đêm rồi, ăn chút gì đi, đừng để kiệt sức. Tôi lắc đầu, ánh mắt vẫn dán vào màn hình. Chị không đói. Điềm Điềm, em có nghĩ chị đang đi quá xa không? Nếu chị công khai chuyện này, không chỉ Cố Dương sụp đổ, mà cả Tiểu Lộ cũng sẽ bị tổn thương. Điềm Điềm ngồi xuống cạnh tôi, nghiêm túc: chị, em biết chị lo cho cô ấy, nhưng nếu không ai nói ra, sẽ còn bao nhiêu người nữa bị anh ta hại. Chị không sai khi giúp cô ấy đòi công lý. Kiến Chi vừa từ phòng lưu trữ bước ra, gật đầu: đúng đấy, chị. Cố Dương đã tự đào hố, chị chỉ giúp anh ta rơi xuống thôi. Tôi mỉm cười, lòng nhẹ đi phần nào. Đúng vậy, tôi không phải nữ hoàng trả thù, nhưng tôi có trách nhiệm sửa sai, không chỉ cho Tiểu Lộ, mà cho tất cả những cô gái từng bị Cố Dương lợi dụng. Sáng hôm sau, tôi hẹn gặp Tiểu Lộ tại một quán cà phê nhỏ ở ngoại ô. Cô ấy mặc áo len trắng, khuôn mặt nhợt nhạt, đôi mắt đỏ hoe như vừa khóc. Khi nhìn thấy tôi, cô ấy nắm chặt tay tôi, giọng nghẹn ngào: chị Hiểu Trúc, em sợ lắm. Nếu em công khai, mọi người sẽ nói em muốn nổi tiếng, hoặc tệ hơn, họ sẽ mắng em là... Tôi cất lời, dịu dàng: Tiểu Lộ, chị hiểu, nhưng em không làm gì sai. Kẻ sai là Cố Dương. Chị sẽ ở bên em, đảm bảo không ai dám làm tổn thương em. Cô ấy gật đầu, nước mắt lăn dài. Tôi đưa cô ấy một chiếc USB chứa các bằng chứng cùng kế hoạch chi tiết. Tôi sẽ không để Tiểu Lộ đối mặt một mình. Tôi đã liên hệ với một phóng viên đáng tin cậy từ một tờ báo lớn, người đồng ý bảo vệ danh tính của cô ấy. Bài viết sẽ được đăng dưới dạng ẩn danh, nhưng bằng chứng thì không thể chối cãi. Chiều hôm đó, bài báo được đăng với tiêu đề: minh tinh hàng đầu lợi dụng fan, sự thật đằng sau ánh hào quang. Nội dung không nêu tên Tiểu Lộ, nhưng liệt kê chi tiết hành vi của Cố Dương, dụ dỗ fan nữ, hứa hẹn cơ hội gặp gỡ, rồi lợi dụng họ trong các buổi tuyên truyền. Bài báo kèm ảnh chụp màn hình tin nhắn và một đoạn ghi âm được xử lý để bảo vệ danh tính nạn nhân. Weibo nổ tung ngay lập tức. Hashtag Cố Dương lợi dụng fan và Cố Dương nhân phẩm thối nát leo lên top tìm kiếm. Cư dân mạng không còn khoan nhượng. Lợi dụng fan, đúng là đồ cầm thú. Còn gọi là thần tượng nữa không? Quốc khỏi giới giải trí. Tôi từng là fan anh ta, giờ thấy ghê tởm. Một số fan cùng cố bênh vực, cho rằng bằng chứng là giả, nhưng làn sóng chỉ trích quá mạnh mẽ. Các nhãn hàng còn lại vội cắt hợp đồng với Cố Dương. Một số đạo diễn từng làm việc với anh ta lên tiếng, thừa nhận anh ta thường xuyên có hành vi không đứng đắn với nhân viên nữ. Những người từng im lặng vì sợ quyền lực của Cố Dương giờ bắt đầu nói ra sự thật. Đới An, trong nỗ lực cứu vãn danh tiếng, đăng một bài Weibo dài, kể rằng cô bị Cố Dương lừa, không biết anh ta có bạn gái. Cô ta viết: tôi là nạn nhân, cũng như các cô gái khác. Tôi xin lỗi vì đã làm tổn thương mọi người. Nhưng cư dân mạng không tha thứ. Họ mắng cô ta là trà xanh giả tạo, đào bới thêm những lần cô ta cố tình khiêu khích tôi trên mạng xã hội. Một blogger thậm chí tung bằng chứng rằng Đới An từng biết về tôi từ lâu, nhưng vẫn cố chen chân. Cố Dương, lần đầu tiên sau nhiều ngày, xuất hiện trên livestream để thanh minh. Anh ta mặc áo trắng giản dị, ánh mắt mệt mỏi, giọng run run: tôi không phải người hoàn hảo, nhưng tôi không làm những điều như bài báo nói. Đó là âm mưu để hủy hoại tôi. Các fan, xin hãy tin tôi. Nhưng không ai tin anh ta nữa. Bình luận trong livestream ngập tràn lời chửi bới: còn dám thanh minh, đi chết đi.
Hay Cố Dương, mày không xứng làm người. Livestream bị báo cáo và chỉ sau 10 phút, nền tảng cắt sóng. Trong khi Cố Dương và Đới An chìm trong khủng hoảng, tôi tiếp tục xây dựng sự nghiệp. Văn phòng nhất nhiệm Hiểu Trúc trở thành điểm đến của những diễn viên trẻ đầy triển vọng. Trần Trì, nhiều vai chính trong Vòng Quanh Tinh Cầu, bắt đầu nhận được sự chú ý. Cậu ta xuất hiện trên các chương trình giải trí với nụ cười rạng rỡ và sự chân thành khiến khán giả yêu mến. Một lần, cậu ta nhắc đến tôi trong một buổi phỏng vấn, chị Hiểu Trúc là người đã cho tôi cơ hội. Chị ấy là người phụ nữ mạnh mẽ nhất tôi từng gặp. Câu nói đó khiến Weibo của tôi lại bùng nổ. Cư dân mạng gọi tôi là nữ thần truyền cảm hứng và hashtag Doãn Hiểu Trúc truyền kỳ xuất hiện. Nhưng cùng với sự nổi tiếng, bạo lực mạng vẫn không dừng lại. Fan cùng của Cố Dương tiếp tục gửi thư đe dọa, ném đá vào văn phòng và thậm chí tung tin đồn rằng tôi trả tiền để tiểu lộ bôi nhọ anh ta. Một đêm, khi tôi đang làm việc muộn, một viên đá bay qua cửa kính, kèm theo mảnh giấy, Doãn Hiểu Trúc, mày sẽ trả giá. Tôi gọi bảo vệ, nhưng lòng không khỏi run rẩy. Điềm Điềm và Kiến Chi ở lại với tôi đến sáng, cố làm tôi cười, nhưng tôi biết cuộc chiến này vẫn chưa kết thúc. Sáng hôm sau, tôi nhận được tin từ phóng viên, tiểu lộ không phải nạn nhân duy nhất. Một cô gái khác, ẩn danh, đã liên lạc với tòa soạn, cung cấp thêm bằng chứng về hành vi của Cố Dương. Cô ấy gửi một đoạn video quay lén trong một buổi tiệc, nơi Cố Dương say xỉn, khoác vai một cô gái trẻ và nói những lời tục tĩu. Cô gái này, hóa ra, cũng là fan của anh ta. Tôi xem đoạn video, lòng như bị bóp nghẹt. Cố Dương trong video không còn là người tôi từng yêu. Anh ta chỉ là một kẻ say men danh vọng, sẵn sàng dẫm đạp lên bất kỳ ai để thỏa mãn dục vọng. Tôi chuyển đoạn video cho phóng viên, yêu cầu họ tiếp tục bảo vệ danh tính của nạn nhân. Bài báo thứ hai được đăng ngay sau đó, với tiêu đề thêm nạn nhân lên tiếng, Cố Dương đối mặt khủng hoảng nhân phẩm. Lần này, không chỉ cư dân mạng mà cả các nhân vật có tiếng trong giới giải trí cũng lên án Cố Dương. Một nữ diễn viên kỳ cựu viết trên Weibo, tôi từng làm việc với anh ta và tôi không bất ngờ. Đã đến lúc dọn sạch rác rưởi trong giới này. Cố Dương hoàn toàn sụp đổ. Anh ta khóa Weibo, hủy mọi lịch trình và biến mất khỏi công chúng. Nhưng tôi biết anh ta không thể trốn mãi. Sự thật, như ánh đèn flash, sẽ luôn tìm ra anh ta. Tôi đứng trước cửa sổ văn phòng, nhìn thành phố rực rỡ ánh đèn. Điện thoại rung lên, một tin nhắn từ tiểu lộ, chị Hiểu Trúc, cảm ơn chị. Em đã nói ra và em cảm thấy nhẹ lòng hơn bao giờ hết. Tôi mỉm cười, nhắn lại, em mạnh mẽ lắm. Chị tự hào về em. Nhưng ngay lúc đó, Kiến Chi chạy vào, mặt tái mét, chị Hiểu Trúc, có chuyện lớn rồi. Cư dân mạng đào được một bài đăng cũ của Đới An, nói về vụ tai nạn của mẹ chị. Họ bảo, Cố Dương có liên quan. Tôi sững sờ, tim đập thình thịch. Vụ tai nạn của mẹ, bí mật tôi chôn chặt bao năm, sắp bị phanh phui. Chương 7, bí mật dưới đống tro tàn. Văn phòng nhất nhiệm Hiểu Trúc chìm trong sự tĩnh lặng, nhưng lòng tôi lại như bị dông bão cuốn qua. Bài đăng cũ của Đới An mà cư dân mạng đào được, một dòng trạng thái mơ hồ từ 4 năm trước, như ngọn lửa đốt cháy lớp vỏ bọc tôi cố xây dựng bao năm. Dòng chữ ấy viết, hôm nay thấy một vụ tai nạn, thật đáng sợ. May là người quen của mình không sao. Cảm ơn trời đất. Đính kèm là một bức ảnh chụp từ xa, nơi chiếc xe tải màu xanh, chiếc xe gây tai nạn cho mẹ tôi, nằm lật nghiêng bên đường. Cư dân mạng với đôi mắt sắc như dao, nhanh chóng nối các mảnh ghép. Họ phát hiện Đới An đăng bài chỉ vài giờ sau vụ tai nạn của mẹ tôi. Một số người đào sâu hơn, tìm ra rằng Cố Dương từng thuê chiếc xe tải đó để chở đạo cụ cho một bộ phim độc lập. Hashtag Cố Dương liên quan đến tai nạn và Đới An che giấu sự thật leo lên top tìm kiếm, kéo theo làn sóng phẫn nộ chưa từng có. Tôi ngồi trước laptop, tay run run lướt qua những bình luận. Không thể tin nổi, Cố Dương gây tai nạn rồi bỏ trốn sao? Đới An biết mà không báo cảnh sát, hai người này đúng là rác rưởi. Chị Hiểu Trúc, nói gì đi, chúng tôi tin chị. Điềm Điềm đứng sau lưng tôi, giọng lo lắng, chị Hiểu Trúc, chuyện này có thật không? Nếu đúng, sao chị không nói ra từ đầu? Tôi nhắm mắt, hít một hơi thật sâu. Sự thật, tôi đã chôn chặt nó từ ngày mẹ nằm trên giường bệnh, ánh mắt mờ đục nhìn tôi, thì thầm, Hiểu Trúc, đừng để hận thù nuốt chửng con. Khi ấy, tôi biết Cố Dương có liên quan đến vụ tai nạn, nhưng tôi chọn im lặng. Không phải vì tha thứ, mà vì tôi sợ sự thật sẽ phá hủy tất cả, tình yêu của tôi, sự nghiệp của anh ta và cả hy vọng mong manh rằng anh ta sẽ thay đổi. Nhưng giờ, tôi không còn lý do để che giấu. Cố Dương đã tự tay phá nát mọi thứ tôi từng trân trọng. Tôi mở một thư mục ẩn trên máy tính, nơi lưu giữ báo cáo điều tra mà tôi âm thầm thu thập sau vụ tai nạn. Trong đó có lời khai của một nhân chứng, xác nhận chiếc xe tải thuộc về đoàn phim của Cố Dương và anh ta đã trả tiền để người lái xe biến mất. Kiến Chi vừa mang cà phê vào, nhìn thấy màn hình, kinh ngạc, chị Hiểu Trúc, chị giữ những thứ này từ bao giờ? Tôi mỉm cười nhạt, từ khi chị nhận ra Cố Dương không phải người chị từng yêu. Tôi quyết định gặp mẹ trước khi công khai sự thật. Trong căn nhà nhỏ ở ngoại ô, mẹ ngồi trên ghế mây, đôi tay gầy gò đan chặt. Tôi quỳ bên bà, giọng nghẹn ngào, mẹ, con xin lỗi. Con đã giấu mẹ chuyện vụ tai nạn. Con biết ai gây ra, nhưng con không dám nói, vì con sợ mẹ sẽ đau lòng. Mẹ xoa đầu tôi, ánh mắt dịu dàng nhưng kiên định, Hiểu Trúc, mẹ biết con chịu nhiều tổn thương.
nhưng mẹ không muốn con sống mãi trong hận thù. Nếu con muốn nói ra, hãy làm vì chính con, không phải vì trả thù. Lời mẹ như ngọn gió thổi tan màn sương trong lòng tôi. Tôi nhận ra, tôi không chỉ muốn Cố Dương trả giá, mà còn muốn giải thoát chính mình khỏi bóng tối của quá khứ. Tôi ôm mẹ thật chặt, nước mắt lặng lẽ rơi. Con hiểu rồi, mẹ. Con sẽ làm điều đúng đắn. Trở về văn phòng, tôi chuẩn bị cho bước cuối cùng. Tôi liên lạc với phóng viên đã đăng bài về Tiểu Lộ, gửi toàn bộ báo cáo điều tra và bằng chứng về vụ tai nạn. Tôi yêu cầu họ công khai sự thật, nhưng không tiết lộ danh tính của tôi hay mẹ. Tôi không muốn mẹ bị kéo vào cơn bão dư luận. Bài báo được đăng vào sáng hôm sau với tiêu đề Minh tinh hàng đầu liên quan đến tai nạn gây thương tích, sự thật bị che giấu suốt 4 năm. Nội dung chi tiết đến lạnh người, chiếc xe tải thuộc đoàn phim của Cố Dương, tài xế được trả tiền để bỏ trốn, và Đới An, người biết sự thật, đã chọn im lặng. Bài báo không nêu tên tôi, nhưng nhắc đến một người thân của nạn nhân đã âm thầm thu thập bằng chứng. Weibo nổ tung, hashtag Cố Dương tai nạn bỏ trốn và Đới An đồng lõa chiếm lĩnh top tìm kiếm. Cư dân mạng phẫn nộ. Cố Dương không chỉ là sở khanh, mà còn là tội phạm. Đới An biết mà không báo cảnh sát, cô ta có còn là người không? Chị Hiểu Trúc, có phải chị là người đứng sau không? Chúng tôi ủng hộ chị. Một số fan cùng của Cố Dương vẫn cố bênh vực, cho rằng bài báo là giả, nhưng bằng chứng quá rõ ràng. Báo cáo điều tra, hợp đồng thuê xe và cả ảnh chụp hiện trường đều được công bố. Công chúng không còn khoan nhượng. Cố Dương khóa mọi tài khoản mạng xã hội, nhưng paparazzi vẫn săn lùng anh ta. Một đoạn video lan truyền cho thấy anh ta trốn trong một khách sạn nhỏ, tóc tai rối bù, mặt hốc hác. Đới An thì tệ hơn, cô ta bị cư dân mạng gọi là kẻ đồng lõa máu lạnh và mọi hợp đồng quảng cáo đều bị hủy. Một blogger tiết lộ cô ta đang cố bán căn hộ để trả nợ, nhưng không ai mua. Trong khi Cố Dương và Đới An chìm vào bóng tối, ánh sáng của tôi ngày càng rực rỡ. Văn phòng nhất nhiệm Hiểu Trúc trở thành biểu tượng của sự khởi đầu mới. Các diễn viên trẻ xếp hàng xin ký hợp đồng, và Trần Trì, với vai chính trong Vòng quanh tinh cầu, trở thành ngôi sao mới của giới giải trí. Cậu ta xuất hiện trên bìa tạp chí với dòng tiêu đề Từ kẻ vô danh đến hoàng tử màn ảnh. Một buổi chiều, Trần Trì đến văn phòng, mang theo một bó hoa cúc trắng, không phải để châm chọc, mà vì cậu biết tôi thích sự giản dị. Cậu ta cười rạng rỡ, "Chị Hiểu Trúc, em được đề cử nam diễn viên mới xuất sắc nhất. Chị có đi lễ trao giải với em không?" Tôi bật cười, lắc đầu, "Cậu đi một mình đi, chị ở hậu trường là đủ rồi." Trần Asken cười khúc khích, vỗ tay, "Nhưng chị là người đứng sau ánh hào quang mà. Nếu không có chị, em chẳng thể đứng đây." Lòng tôi ấm áp, nhưng cũng thoáng buồn. Trần Trì trẻ trung, đầy nhiệt huyết, và có lẽ cậu ta đang ngưỡng mộ tôi. Nhưng tôi, sau những tổn thương từ Cố Dương, không còn sẵn sàng mở lòng. Tôi chỉ muốn tập trung vào công việc, vào những giấc mơ tôi đang xây dựng. Nhưng sóng gió vẫn chưa dừng lại. Fan cùng của Cố Dương, dù ít đi, vẫn không buông thà. Họ gửi thư đe dọa, ném sơn vào văn phòng, và thậm chí cố hack hệ thống của nhất nhiệm Hiểu Trúc. Một lần, tôi nhận được một tin nhắn nạc danh, "Doãn Hiểu Trúc, mày sẽ không sống lâu đâu. Tao sẽ khiến mày trả giá." Điềm Điềm và Kiến Chi lo lắng, khuyên tôi thuê vệ sĩ, nhưng tôi từ chối. Tôi không muốn sống trong sợ hãi. Thay vào đó, tôi tăng cường bảo mật cho văn phòng và tiếp tục làm việc. Nhưng sâu thẳm, tôi biết bí mật về vụ tai nạn không phải là tất cả. Còn một sự thật lớn hơn, liên quan đến chính Cố Dương, mà tôi chưa từng nói ra. Đêm đó, tôi nhận được một cuộc gọi từ phóng viên. Giọng anh ta gấp gáp, "Cô Doãn, chúng tôi vừa nhận được một tài liệu từ một nguồn ẩn danh. Nó liên quan đến Cố Dương và một vụ rửa tiền trong dự án phim của anh ta. Cô có muốn xem không?" Tôi sững sờ, tim đập thình thịch. Rửa tiền? Cố Dương, người từng hứa cho tôi cả thế giới, hóa ra không chỉ là kẻ phản bội, mà còn là tội phạm. Tôi hít một hơi sâu, giọng kiên định, "Gửi cho tôi. Tôi muốn biết tất cả." Chương 8, đối mặt dưới ánh đèn lạnh. Ánh đèn trắng lạnh lẽo trong văn phòng nhất nhiệm Hiểu Trúc chiếu lên khuôn mặt tôi, như muốn phơi bày mọi góc khuất trong lòng. Tài liệu về vụ rửa tiền của Cố Dương mà phóng viên gửi đến nằm trên màn hình laptop, từng dòng chữ như lưỡi dao sắc nhọn, cắt nát hình ảnh người đàn ông tôi từng yêu. Hóa ra, ngoài việc lợi dụng fan, gây tai nạn bỏ trốn, Cố Dương còn dính líu đến một mạng lưới tài chính bất hợp pháp, dùng các dự án phim để che giấu dòng tiền bẩn. Tôi đọc kỹ tài liệu, hợp đồng giả mạo, tài khoản ngân hàng nước ngoài và những tin nhắn giữa Cố Dương với một đại ca bí ẩn. Trong một tin nhắn, anh ta viết, "Yên tâm, bộ phim này sẽ rửa sạch 20 triệu. Không ai nghi ngờ đâu." Tôi không thể tin nổi. Người từng quỳ xin tôi 100.000 tệ để học diễn xuất, từng ôm tôi hứa hẹn một tương lai rực rỡ, giờ lại sa lầy vào bóng tối của tội lỗi. Điềm Điềm đẩy cửa bước vào, tay cầm một cốc trà nóng, giọng lo lắng, "Chị Hiểu Trúc, chị lại thức khuya nữa à? Chuyện rửa tiền này, có thật không? Nếu công khai, sẽ là một quả bom lớn đấy." Tôi gật đầu, ánh mắt dán vào màn hình, "Chính vì nó lớn, chị mới phải làm. Cố Dương không chỉ làm tổn thương chị, mà còn hàng tá người khác. Nếu không dừng anh ta lại, sẽ còn bao nhiêu người nữa phải chịu đau khổ." Kiến Chi vừa sắp xếp hồ sơ, chen vào, "Nhưng chị Hiểu Trúc, lần này nguy hiểm lắm. Nếu đúng là rửa tiền, sẽ có những kẻ đứng sau không muốn sự thật bị phơi bày. Chị cẩn thận nhé." Lời Kiến Chi khiến tôi khựng lại. Tôi biết,
Bước đi này không chỉ là trả thù, mà còn là bước vào một ván cờ nguy hiểm. Nhưng tôi không còn đường lui. Tôi gửi tài liệu cho phóng viên, kèm yêu cầu đăng bài, nhưng đừng tiết lộ nguồn. Tôi muốn Cố Dương đối mặt với pháp luật, không phải với tôi. Sáng hôm sau, bài báo được đăng với tiêu đề Cố Dương dính líu rửa tiền, dự án phim che giấu tội ác. Nội dung chi tiết đến mức khiến cả giới giải trí chấn động, các hợp đồng giả, tài khoản ngân hàng và cả những tin nhắn của Cố Dương với đối tác bí ẩn. Bài báo không nêu tên tôi, nhưng nhấn mạnh rằng một người trong ngành đã cung cấp bằng chứng. Weibo sụp đổ dưới cơn bão dư luận. Hashtag Cố Dương rửa tiền và Cố Dương tội phạm chiếm lĩnh top tìm kiếm. Cư dân mạng không còn chỉ mắng chửi, mà đòi hỏi công lý. Cố Dương không chỉ là rác rưởi, mà là tội phạm. Bắt hắn đi. Dùng tiền bẩn để đóng phim, hóa ra phim của hắn toàn mùi tiền hôi. Chị Hiểu Trúc, có phải chị đứng sau không? Chị đúng là nữ hoàng. Một số fan cùng vẫn cố bênh vực, cho rằng đây là âm mưu để hủy hoại Cố Dương, nhưng tiếng nói của họ bị nhấn chìm. Các nhà đầu tư rút vốn khỏi mọi dự án liên quan đến anh ta. Một số đạo diễn từng hợp tác với Cố Dương bị điều tra, khiến cả giới giải trí rơi vào hoảng loạn. Đời An, dù không trực tiếp liên quan đến vụ rửa tiền, cũng bị kéo vào lằn danh chỉ trích. Cô ta khóa Weibo, nhưng paparazzi chụp được cảnh cô ta rời khỏi căn hộ với vali, khuôn mặt tiều tụy như kẻ chạy trốn. Cố Dương biến mất hoàn toàn, không livestream, không thanh minh, không một dấu vết. Một số nguồn tin nói anh ta trốn ở nước ngoài, nhưng cảnh sát đã vào cuộc và lệnh truy nã được ban hành. Tôi nhìn tin tức trên TV, lòng không chút vui vẻ. Người đàn ông từng là ánh sáng của tôi, giờ chỉ còn là cái bóng mờ nhạt, bị pháp luật và công chúng săn đuổi. Trong khi Cố Dương sụp đổ, Nhất Niệm Hiểu Trúc ngày càng tỏa sáng. Trần Trì, với vai chính trong Vòng Quanh Tinh Cầu, giành giải nam diễn viên mới xuất sắc nhất tại lễ trao giải Bạch Mai Hoa. Trong bài phát biểu, cậu ta nắm chặt cúp, giọng nghẹn ngào, "Tôi muốn cảm ơn chị Hiểu Trúc, người đã cho tôi cơ hội. Chị ấy không chỉ là người đại diện, mà là ánh sáng dẫn đường của tôi." Cư dân mạng bùng nổ, gọi tôi là người phụ nữ truyền kỳ. Weibo của tôi ngập tràn lời động viên, nhưng cũng không thiếu những tin nhắn đe dọa từ fan cùng của Cố Dương. Họ gọi tôi là kẻ hủy diệt, gửi ảnh chụp tôi bị photoshop với máu me đầy mặt và thậm chí cố hack trang web công ty. Một lần, tôi nhận được một gói hàng chứa một con búp bê rách nát, kèm mảnh giấy, "Mày sẽ như thế này." Điềm Điềm và Kiến Chi lo lắng, khuyên tôi tạm nghỉ, nhưng tôi lắc đầu, nếu chị dừng lại, họ sẽ nghĩ chị sợ. Chị không sợ. Nhưng đêm khuya, khi chỉ còn mình tôi trong căn hộ, nỗi sợ vẫn len lỏi. Tôi nhìn bức ảnh chụp cùng mẹ, lòng nhói đau. Tôi đã đi quá xa, và giờ, không chỉ Cố Dương, mà cả những kẻ đứng sau vụ rửa tiền có thể nhắm đến tôi. Nhưng tôi không hối hận. Tôi làm điều này không chỉ cho mình, mà cho Tiểu Lộ, cho mẹ, và cho tất cả những người từng bị Cố Dương làm tổn thương. Một buổi chiều, khi tôi đang họp với Trần Trì và các diễn viên trẻ, Điềm Điềm chạy vào, mặt tái mét, "Chị Hiểu Trúc, Cố Dương. Anh ta xuất hiện rồi. Anh ta đang ở một quán bar, say xỉn và gây rối." Tôi sững sờ. Tôi mở điện thoại, lướt Weibo. Một đoạn video lan truyền cho thấy Cố Dương trong bộ đồ rách rưới, tóc tai rối bù, gào thét trong một quán bar nhỏ, "Doãn Hiểu Trúc, cô là đồ độc ác. Cô hủy hoại tôi sẽ không tha cho cô." Anh ta ném chai rượu xuống sàn, ánh mắt đỏ ngầu như một con thú bị dồn vào đường cùng. Cư dân mạng bùng nổ. "Cố Dương điên rồi, nhìn mà thấy ghê. Chị Hiểu Trúc, chị cẩn thận nhé, anh ta có vẻ không ổn." Hủy hoại? Là anh ta tự hủy hoại mình, liên quan gì chị Hiểu Trúc? Tôi tắt điện thoại, lòng lạnh giá. Cố Dương không còn là người tôi từng biết. Anh ta giờ chỉ là một kẻ tuyệt vọng, bị chính tội lỗi của mình nuốt chửng. Nhưng tôi biết, đây chưa phải kết thúc. Anh ta đã nhắc đến tôi, và tôi phải đối mặt với anh ta một lần cuối. Tôi quyết định tìm Cố Dương. Với sự giúp đỡ của một người bạn trong ngành, tôi biết anh ta đang trốn trong một khách sạn tồi tàn ở ngoại ô. Tôi lái xe đến đó, lòng đầy cảm xúc lẫn lộn, giận dữ, đau buồn và một chút thương hại. Khi tôi bước vào căn phòng, mùi rượu và thuốc lá nồng nặc. Cố Dương ngồi trên ghế sofa, ánh mắt đờ đẫn, tay cầm chai rượu. Nhìn thấy tôi, anh ta bật cười, giọng khàn khàn, "Doãn Hiểu Trúc, cô đến để cười vào mặt tôi sao? Nhìn đi, tôi chẳng còn gì nữa. Cô hài lòng chưa?" Tôi đứng trước anh ta, giọng bình tĩnh, "Cố Dương, anh nhầm rồi. Tôi không đến để cười. Tôi đến để hỏi anh một câu, anh có bao giờ hối hận không? Vì mẹ tôi, vì Tiểu Lộ, vì tất cả những người anh đã làm tổn thương." Anh ta nhìn tôi, ánh mắt dao động, rồi cười cay đắng, "Hối hận? Nếu tôi không làm vậy, tôi đã không thành công. Cô không hiểu đâu, Hiểu Trúc. Trong giới này, không dẫm lên người khác, cô sẽ bị dẫm nát." Tôi lắc đầu, nước mắt lặng lẽ rơi, "Anh sai rồi. Thành công không phải là dẫm đạp người khác. Anh từng có cơ hội làm người tử tế, nhưng anh đã chọn con đường này." Cố Dương im lặng, tay siết chặt chai rượu. Tôi tiếp tục, giọng kiên định, "Vụ tai nạn của mẹ tôi, anh biết tài xế là ai, đúng không? Anh trả tiền để hắn trốn đi. Anh nghĩ tôi không biết sao?" Anh ta sững sờ, chai rượu rơi xuống sàn, vỡ tan. Anh ta run rẩy, giọng lắp bắp, "Hiểu Trúc, tôi không muốn. Tôi chỉ muốn bảo vệ sự nghiệp." Tôi cất lời,
ánh mắt lạnh lùng, "Đừng thanh minh. Tôi đã gửi bằng chứng cho cảnh sát, họ sẽ tìm anh sớm thôi." Tôi quay bước rời đi, bỏ lại Cố Dương trong căn phòng tối tăm. Nhưng khi tôi vừa ra đến cửa, một tiếng hét vang lên, kèm theo tiếng kính vỡ. Tôi quay lại, chỉ thấy Cố Dương ngã xuống, máu chảy từ tay anh ta, bên cạnh là mảnh chai vỡ. Tôi gọi xe cứu thương, nhưng lòng không còn chút xót thương. Cố Dương đã tự chọn con đường này, và giờ anh ta phải trả giá. Chương 9, ánh đèn lên, rèm khép lại. Ánh nắng đầu xuân len qua cửa sổ văn phòng Nhất Niệm Hiểu Trúc, phủ lên bàn làm việc của tôi, một lớp vàng dịu dàng. Mùi hoa cỏ từ lọ hoa nhỏ trên bàn thoang thoảng, như muốn xoa dịu những vết sẹo trong lòng tôi. Một tháng đã trôi qua kể từ đêm định mệnh ở khách sạn, nơi Cố Dương tự làm mình bị thương, và mọi thứ như một vở kịch dài, cuối cùng cũng đến hồi kết. Cố Dương được đưa đến bệnh viện ngay sau đó, nhưng vết thương không nghiêm trọng. Tuy nhiên, cảnh sát đã chờ sẵn. Với các bằng chứng về vụ tai nạn của mẹ tôi, hành vi lợi dụng fan và đặc biệt là vụ rửa tiền, anh ta bị bắt ngay tại bệnh viện. Tin tức lan truyền nhanh như gió và hashtag Cố Dương bị bắt chiếm lĩnh mọi nền tảng mạng xã hội. Cư dân mạng từng là những người tung hô anh ta, giờ chỉ còn lại sự khinh bỉ. Cố Dương đúng là tội phạm toàn diện, sở khanh, lừa đảo, rửa tiền. Từ ảnh đế xuống tù nhân, đúng là màn drama đỉnh cao. Chị Hiểu Trúc, chị là người hùng. Cảm ơn chị đã vạch mặt hắn. Đời An, dù không bị truy tố, cũng không thoát khỏi cơn bão dư luận. Cô ta rời khỏi thành phố, chuyển đến một thị trấn nhỏ, làm việc trong một cửa hàng cà phê. Một số paparazzi vẫn săn lùng cô ta, chụp những bức ảnh tiêu tụy, không còn chút hào quang của một nữ diễn viên. Weibo của cô ta bị khóa và cái tên Đời An dần chìm vào quên lãng như một ngôi sao vụt tắt. Tôi lướt Weibo, đọc những bình luận ủng hộ mình. Từ một trợ lý vô danh, tôi giờ được gọi là nữ hoàng truyền kỳ, người đã lật đổ một đế chế giả tạo. Nhưng tôi không cảm thấy mình là nữ hoàng. Tôi chỉ là một cô gái đã học cách đứng dậy từ đau thương và giờ đây đang tìm cách bước tiếp. Trong tháng qua, Nhất Niệm Hiểu Trúc trở thành tâm điểm của ngành giải trí. Văn phòng luôn nhộn nhịp với tiếng cười của Điềm Điềm, giọng nói nghiêm túc của Kiến Chi và những giấc mơ đang được gieo mầm. Trần Trì, ngôi sao mới của vòng quanh tinh cầu, trở thành biểu tượng của sự khởi đầu mới. Cậu ta giành thêm một giải thưởng lớn tại lễ trao giải Kim Ưng và trong bài phát biểu, cậu lại nhắc đến tôi, chị Hiểu Trúc, nếu không có chị, tôi sẽ không đứng đây. Chị là người phụ nữ tuyệt vời nhất. Cư dân mạng bùng nổ, đẩy hashtag Hiểu Trúc và Trần Trì lên top tìm kiếm. Họ ghép đôi chúng tôi, gọi chúng tôi là cặp đôi truyền cảm hứng. Một số người còn viết fanfic, tưởng tượng tôi và Trần Trì yêu nhau, cùng xây dựng một đế chế giải trí. Tôi bật cười khi đọc những bình luận đó, nhưng lòng thoáng buồn. Trần Trì là một chàng trai tốt, nhưng trái tim tôi, sau những vết thương từ Cố Dương, vẫn chưa sẵn sàng để yêu. Một buổi chiều, Trần Trì đến văn phòng, mang theo một hộp bánh quy tự làm. Cậu ta ngượng ngùng đặt hộp bánh lên bàn, gãi đầu, chị Hiểu Trúc, em làm cái này không ngon lắm, nhưng chị thử nhé. Tôi nhấp một miếng bánh, mỉm cười, ngon lắm, Trần Trì, cảm ơn cậu. Cậu ta nhìn tôi, ánh mắt lấp lánh, chị, em muốn nói, em rất ngưỡng mộ chị. Không chỉ vì chị giúp em, mà vì chị mạnh mẽ, dù đã trải qua bao nhiêu chuyện. Nếu chị cần ai đó, em luôn ở đây. Lời nói của cậu khiến tôi khựng lại. Tôi nhìn cậu, thấy sự chân thành trong ánh mắt, nhưng tôi chỉ nhẹ nhàng đáp, Trần Trì, chị rất trân trọng cậu. Nhưng bây giờ, chị chỉ muốn tập trung vào công việc. Có lẽ một ngày nào đó, chị sẽ mở lòng, nhưng chưa phải lúc này. Trần Trì mỉm cười, gật đầu, em hiểu, em sẽ chờ, dù bao lâu cũng được. Câu nói ấy khiến lòng tôi ấm áp, như ánh nắng xuân len qua khe cửa. Tôi không hứa hẹn gì, nhưng sâu thẳm, tôi biết trái tim mình không còn đóng chặt như trước. Có lẽ, một ngày nào đó, tôi sẽ tìm thấy ánh sáng mới. Tôi trở về thăm mẹ vào cuối tuần. Căn nhà nhỏ ở ngoại ô vẫn bình yên, với mùi hoa cỏ và tiếng chim hót. Mẹ ngồi trên ghế mây, đôi tay đan chặt, nhìn tôi với ánh mắt dịu dàng, Hiểu Trúc, con trông mạnh mẽ hơn nhiều. Mẹ tự hào về con. Tôi quỳ bên mẹ, nắm tay bà, mẹ, con xin lỗi vì đã làm mẹ lo lắng. Con hứa, từ giờ, con sẽ sống tốt hơn, vì mẹ và vì chính con. Mẹ xoa đầu tôi, cười, con không cần hứa, mẹ chỉ muốn con hạnh phúc. Đêm đó, tôi ngồi bên mẹ, xem chương trình Xuân Vãn trên TV. Tiếng pháo hoa vang lên ngoài trời, như xua tan bóng tối của quá khứ. Tôi nghĩ về Cố Dương, về những ngày tháng tôi từng yêu anh ta, và về hành trình dài để trở thành tôi của hôm nay. Tôi không còn hận anh ta nữa. Anh ta đã trả giá, và tôi đã tìm thấy ánh sáng của riêng mình. Một tuần sau, tôi nhận được tin Cố Dương bị kết án 7 năm tù vì các tội danh rửa tiền, gây tai nạn bỏ trốn và hành vi không đứng đắn với fan. Trong phiên tòa, anh ta cúi đầu, không nói một lời. Một số fan cùng vẫn đến, khóc lóc ngoài tòa án, nhưng công chúng đã quay lưng hoàn toàn. Tên anh ta bị xóa khỏi mọi bảng xếp hạng và các bộ phim có anh tham gia bị gỡ khỏi nền tảng phát sóng. Đồng thời, một vụ hỏa hoạn bất ngờ xảy ra tại căn hộ cũ của Cố Dương, thiêu rụi mọi thứ, từ những bức ảnh hào nhoáng đến chiếc cúp bạch mai hoa anh từng tự hào. Không ai biết nguyên nhân, nhưng cư dân mạng gọi đó là cái kết của kẻ phản bội. Tôi đọc tin tức, lòng bình thản. Cố Dương,
như ánh nến lung linh nhưng dễ tắt, đã tự thiêu rụi chính mình. Mùa xuân đến, tôi đứng trước văn phòng nhất niệm Hiểu Trúc, nhìn những chồi non mọc lên trên cây ngoài sân. Điềm Điềm và Kiến Chi đang cười đùa, chuẩn bị cho buổi ký hợp đồng với một đạo diễn lớn. Trần Chi gửi tôi một tin nhắn, kèm ảnh cậu ta trên trường quay. Chị Hiểu Trúc, em đang quay phim mới, chờ em nhé, em sẽ làm chị tự hào. Tôi mỉm cười, nhắn lại, chị tin cậu, cố lên. Tôi bước vào văn phòng, ánh nắng chiếu qua cửa kính, như vẽ lên tương lai một màu vàng rực rỡ. Tôi không biết ngày mai sẽ ra sao, nhưng tôi biết tôi đã vượt qua bóng tối và phía trước có lẽ sẽ là một ánh đèn mới chờ tôi bật sáng. Chính Văn Hoàn, phiên ngoại, dưới ánh pháo hoa. Đêm giao thừa, tiếng pháo hoa nổ vang trên bầu trời thành phố, từng chùm sáng rực rỡ như những giấc mơ bùng nở. Trong văn phòng nhất niệm Hiểu Trúc, ánh đèn ấm áp chiếu lên những gương mặt rạng rỡ. Tôi đứng giữa căn phòng được trang trí bằng đèn lồng đỏ và dây kim tuyến, nhìn mọi người cười nói rộn ràng. Đây là lần đầu tiên sau nhiều năm tôi tổ chức một buổi tiệc Tết, không chỉ để ăn mừng mà để cảm ơn những người đã trở thành gia đình của tôi. Mẹ ngồi ở góc phòng, trên chiếc ghế mây tôi mang từ nhà, trò chuyện với Điềm Điềm và Kiến Chi. Bà mặc áo dài đỏ, mái tóc bạc điểm vài sợi óng ánh dưới đèn. Điềm Điềm vẫn hoạt bát như mọi khi, kể chuyện về một diễn viên trẻ vừa ký hợp đồng, làm mẹ tôi cười đến mức ho sặc. Kiến Chi nghiêm túc hơn, bưng một khay bánh chưng tự làm, đặt lên bàn với vẻ tự hào. Chị Hiểu Trúc, em làm cả đêm đấy, chị phải ăn hết nhé. Tôi bật cười, gắp một miếng bánh, nhai chậm rãi. Vị lá dong, đậu xanh và thịt mỡ hòa quyện, gợi nhớ những cái Tết xưa khi mẹ còn khỏe mạnh và tôi chưa biết đến Cố Dương. Tôi nhìn mẹ, lòng ấm áp. Bà đã vượt qua nỗi đau và tôi cũng vậy. Các diễn viên trẻ trong công ty tụ tập quanh bàn, chơi trò rút thăm may mắn. Tiếng cười của họ vang khắp phòng, như xua tan cái lạnh của mùa đông. Trần Trì giờ đã là ngôi sao được săn đón, đứng hơi tách biệt, tay cầm một chiếc hộp nhỏ, ánh mắt lấp lánh nhìn tôi. Cậu ta mặc áo khoác xanh đậm, mái tóc được chải gọn, không còn vẻ ngượng ngùng của một năm trước. Tôi tiến lại, trêu, sao đứng đây một mình? Ngôi sao lớn không chơi trò rút thăm à? Trần Trì gãi đầu, cười, em sợ rút chúng phần thưởng là phải hát, mà chị biết em hát giờ thế nào rồi. Tôi bật cười, nhớ lần cậu ta hát karaoke, bị Điềm Điềm gọi là thảm họa âm nhạc. Trần Trì nhìn tôi, ánh mắt dịu dàng, chị Hiểu Trúc, em có cái này cho chị. Cậu ta đưa chiếc hộp nhỏ, giọng ngập ngừng, không phải gì to tát, nhưng em nghĩ chị sẽ thích. Tôi mở hộp, bên trong là một chiếc đèn lồng mini bằng gỗ, được khắc hình một cành trúc nhỏ. Khi bật công tắc, ánh sáng vàng ấm áp tỏa ra, như một ngọn nến nhỏ lung linh. Tôi sững sờ, lòng dâng lên cảm giác khó tả. Cành trúc, biểu tượng của sự kiên cường và ánh sáng, thứ tôi đã tìm lại sau bóng tối. Trần Trì, cậu. Tôi nhìn cậu, không biết phải nói gì. Cậu ta cười, ánh mắt chân thành, chị, em biết chị chưa sẵn sàng và em không ép. Nhưng em muốn chị nhớ rằng, dù thế nào, chị không bao giờ đơn độc. Công ty này, mẹ chị, tụi em đều là ánh sáng của chị. Lời nói của cậu như ngọn gió xuân thổi qua trái tim tôi. Tôi mỉm cười, nhẹ nhàng đáp, cảm ơn cậu, Trần Trì. Chị sẽ giữ chiếc đèn này. Cậu ta gật đầu, nụ cười rạng rỡ như ánh nắng. Tôi nhìn cậu, lòng thoáng rung động. Có lẽ một ngày nào đó tôi sẽ mở lòng, nhưng giờ đây tôi hài lòng với những gì mình có, một gia đình, một sự nghiệp và một trái tim đang học cách chữa lành. Giữa buổi tiệc, Điềm Điềm chạy đến, đưa tôi một lá thư. Chị Hiểu Trúc, có người gửi đến văn phòng sáng nay, không ghi tên, nhưng em nghĩ chị nên đọc. Tôi mở thư, nét chữ mềm mại hiện ra. Đó là Tiểu Lộ, cô gái từng dũng cảm đứng lên vạch trần Cố Dương. Cô viết: Chị Hiểu Trúc, em đang sống ở một thành phố nhỏ, làm việc tại một tiệm hoa. Em đã tìm được bình yên và em biết đó là nhờ chị. Chị không chỉ giúp em nói ra sự thật mà còn cho em thấy phụ nữ có thể mạnh mẽ thế nào. Cảm ơn chị vì đã là ánh sáng của em. Chúc chị một năm mới hạnh phúc. Nước mắt tôi lặng lẽ rơi. Tôi gấp lá thư, cất vào túi áo. Tiểu Lộ đã tìm được ánh sáng của cô ấy và tôi cũng vậy. Cố Dương, Đời An và những đau thương xưa giờ chỉ còn là đống tro tàn, bị gió cuốn đi. Khi đồng hồ điểm 12 giờ, mọi người kéo nhau ra ban công, ngắm pháo hoa rực rỡ trên bầu trời. Mẹ nắm tay tôi, ánh mắt sáng ngời, Hiểu Trúc, con thấy không? Pháo hoa đẹp thế này, giống như cuộc đời con, dù có tối tăm, vẫn sẽ tỏa sáng. Tôi gật đầu, ôm mẹ thật chặt. Điềm Điềm và Kiến Chi hét lên, chỉ trỏ những chùm pháo hoa đỏ rực. Trần Chi đứng bên cạnh, lặng lẽ nhìn tôi, nụ cười dịu dàng. Tôi ngẩng đầu, để ánh sáng pháo hoa phản chiếu trong mắt. Trái tim tôi, từng đóng băng vì đau thương, giờ như được sưởi ấm bởi ngọn lửa mới. Dưới ánh pháo hoa, tôi khẽ thì thầm với chính mình, Hiểu Trúc, từ giờ, hãy sống cho chính mình. Và trong khoảnh khắc ấy, tôi biết tương lai sẽ là một vở kịch mới, với ánh đèn rực rỡ, chờ tôi bước lên sân khấu. Toàn Văn Hoàn, câu chuyện Hạt Thông Dưới Ánh Nến đã khép lại, nhưng dư âm về sự mạnh mẽ của Hiểu Trúc sẽ còn mãi. Các bạn thấy cái kết này thế nào? Hãy để lại comment chia sẻ cảm nhận, nhấn like và subscribe kênh Gina kể chuyện để đón xem những drama ngôn tình đỉnh cao khác nhé.
Cảm ơn các bạn đã đồng hành và hẹn gặp lại trong những câu chuyện mới.